Món cơm gà Phú Yên đã sẵn sàng, các bạn có thể thưởng thức bây giờ rồi. Xin chào các bạn, ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách nấu cơm gà Phú Yên. Mình là người từ Phú Yên và cái công thức mà mình sắp hướng dẫn cho các bạn đây là công thức mà mình đã học được từ hồi nhỏ khi mà mình thấy mẹ mình nấu cho cả nhà ăn. Thì hôm nay cái công thức của mình nó cũng rất là đơn giản, mà mình hứa là nếu các bạn làm giống như vậy thì cái sản phẩm sẽ không tệ chút nào đâu. Các bạn xem thử nha. Đầu tiên, để nấu cơm gà thì cái quan trọng nhất là chúng ta sẽ có gà. Con gà này á, thì chắc chắn là các bạn phải mua loại gà ta nha các bạn. Nếu là gà loại khác thì nó sẽ không có thể làm được cái món này được. Cái thứ hai thì cơm mà, cho nên thành ra chúng ta phải có gạo. Thì mình ở đây là mình đã ngâm trước rồi. Thì các bạn sẽ ngâm chừng khoảng 15 phút. Rau ăn kèm á, mình thấy ngon nhất là chúng ta có thể ăn với lại rau răm nha các bạn. Để mà nấu được cơm gà thì các bạn cần một cái nguyên liệu rất là quan trọng. Đó chính là bột nghệ. Nếu mà chúng ta không có bột nghệ thì cái màu của cơm nó sẽ không có đẹp và vị của cái cơm nó cũng không có ngon. Sau khi mà làm cơm gà xong rồi á, thì mình sẽ cần một nước chấm để mà ăn kèm. Tại vì gà mình chỉ luộc thôi. Cái quan trọng nữa đó chính là nước mắm. Cho nên để làm nước mắm thì các bạn cần có ớt, tỏi và chanh. Và các bạn cần một chai nước mắm ngon. Các bạn cứ chọn nước mắm nào mà các bạn hay thường sử dụng. Mình nhắc lại ha, để làm món cơm gà này á, thì quan trọng là các bạn có gà ta. Cái số 2 đó là gạo. Thì gạo bất kỳ loại nào cũng được, các bạn cứ chọn cái gạo mà gia đình bạn hay ăn. Cái thứ 3 đó là rau răm. Và cái thứ 4 là nguyên liệu để làm nước mắm, đó là ớt, tỏi, chanh và nước mắm. Và cái điều quan trọng cuối cùng đó là chính là bột nghệ. Các bạn cần phải có để nó ra được cái màu vàng của cơm gà ha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu nấu nha. Cái quan trọng nó có ngon hay không là khi mà bạn luộc cái con gà này nó sẽ chín đều và nó vừa chín thôi, đừng có chín quá. Nếu chín quá thì nó không có ngon. Chúng ta sẽ luộc theo cái cách mà mình mới học được nha. Thực ra cái cách này nó rất là đơn giản, nó rất là ngon nha các bạn. Hồi xưa thì mình bỏ lên trên bếp mình nấu bình thường, còn bây giờ thì mình sẽ làm như thế này. Trước khi mà mình luộc gà thì mình sẽ cho một ít nước sôi xối lên con gà. Các bạn chờ mình nấu nước sôi nha. Nước này mình sẽ, thực ra thì các bạn có thể nhúng con gà vào nước sôi, nhưng mà mình đang tiết kiệm thời gian á, cho nên là mình sẽ cho con gà nó tắm vô nước sôi luôn. Lấy cái nồi nước sôi cái mình chế vào con gà, thì như vậy á, cái da của con gà nó sẽ rất là săn chắc. Và lúc đó thì chúng ta chỉ cần bỏ cái con gà sau khi tắm nước sôi á, các bạn bỏ vào trong cái nồi nước bình thường, nồi nước lạnh bình thường, rồi chúng ta nấu. Nước sôi rồi các bạn, bây giờ mình sẽ lấy nước sôi để mà dội lên con gà này ha. Thì mình sẽ dội cái em gà này để cho da của em thật là săn chắc ha. Sau đó thì chúng ta sẽ cho gà này vào trong một cái nồi nước lạnh bình thường. Các bạn nhớ là con gà phải ngập ở trong nước nha, chứ nếu không là nó sẽ chín không có đều. Mình cần phải có một cái nồi to một chút, miễn sao con gà nó phải nằm gọn ở trong cái nồi và nó ngập trong nước. Bật bếp lên. Để mà luộc gà các bạn cần phải cho một ít muối vào trong nước. Thì như vậy con gà của chúng ta nó sẽ có thấm gia vị. Mình thường nấu theo phong cách là rất là ít gia vị. Các cái gia vị mình dùng chỉ có một ít muối và đường thôi. Thì do bản chất con gà này là gà ta thì thịt nó rất là ngọt rồi, cho nên các bạn không có cần cho thêm các cái loại gia vị khác nhiều đâu. Mình sẽ giới thiệu cho các bạn cái cách luộc gà mà hồi nãy mình đang giới thiệu từ đầu á. Đầu tiên á, số 1 là các bạn dội nước và sôi lên con gà. Cái số 2 cho nó vào trong cái nồi, đổ ngập nước, cho một ít muối vào. Số 3 là cho một ít muối vào ha. Số 4 là các bạn sẽ nấu cái con gà này cho đến khi mà nước nó sôi lên. Các bạn chỉ cần chờ nước sôi nha. Rồi sau đó là các bạn, số 5 là các bạn tắt bếp và các bạn chờ trong vòng khoảng 10 đến 20 phút. Thì như vậy á, cái con gà của bạn nó sẽ chín rất là đều và cái thịt nó không có bị khô. Cái cách đó là cái cách mà mình rất là tâm đắc. Các bạn thử xem như thế nào ha. Bây giờ mình bắt đầu chuẩn bị đến phần gạo nha các bạn. Hồi nãy á, mình có nói là cái gạo này á, mình đã
đã ngâm khoảng chừng 15 phút rồi nha. Thì bây giờ mình sẽ để cho nó ráo một chút. Mình cũng có nói cái tỏi này á, ngoài cái việc để dùng để làm nước mắm á các bạn, thì một cái nhiệm vụ quan trọng á, đó là nó sẽ làm cho cái gạo của mình á nó rất là ngon. Chúng ta làm cơm gà chúng ta cần nhiều tỏi lắm. Mình sẽ dập cái tỏi này nha. Ít nhất là các bạn cũng phải dùng cỡ khoảng 4 cái tép tỏi to, như vậy thì nó mới có thể làm cho cái cơm gà chúng ta đủ mùi vị được. Ở đây cỡ khoảng như vậy. Chúng ta sử dụng khoảng, nếu mà tỏi cô đơn này thì các bạn dùng khoảng từ 3 đến 4 cái củ tỏi giống như vậy nha các bạn. Bây giờ mình sẽ băm tỏi, không cần phải băm nhỏ quá đâu. Rồi mình sẽ cho nó ra một cái chén. Các bạn thấy nè, mình chỉ làm cho nó vừa vừa thôi, không cần phải nhỏ xíu đâu. Tỏi này mình vừa dùng đa chức năng luôn, là ướp gạo này, lát nữa thì mình sẽ chiên gạo, cũng như còn cuối cùng thì mình sẽ dùng để làm nước mắm. Rồi bây giờ mình sẽ sang cái công đoạn là ướp cái gạo của mình, khoảng một nửa cái số tỏi mà các bạn vừa làm ra đó. Rồi chúng ta sẽ cho vào một ít muối. Nếu mà các bạn nấu cỡ khoảng 300g gạo thì các bạn chỉ cần cho khoảng 1 muỗng cà phê muối như vậy. Tùy gia đình các bạn ăn cái khẩu vị như thế nào thì các bạn có thể gia giảm nha. Để cho cơm gà có màu đẹp thì chúng ta sẽ cho bột nghệ vào, thì các bạn cho cỡ khoảng nửa muỗng cà phê. Bây giờ chúng ta sẽ bỏ gạo vô, trộn đều với lại cái hỗn hợp này. Đầu tiên chúng ta bỏ một ít trước. Gạo mà mình đang sử dụng là gạo Nhật. Thật ra là nó cũng không có truyền thống lắm, nhưng mà mình thấy cái gạo này nó dễ ăn các bạn. Gạo này nó không có quá dẻo, cho nên ăn nó không có bị ngán. Các bạn có thể sử dụng các cái loại gạo khác mà gia đình mình vẫn đang ăn bình thường. Rồi sau khi mà chúng ta trộn đều một ít rồi thì chúng ta bỏ thêm. Rồi bỏ hết phần còn lại vào. Các bạn thấy cũng hơi nhiều đúng không? Mình sẽ nấu cái này lát nữa mình sẽ còn đem cho người quen nữa, cho nên là bình thường nhà mình thì ăn không có nhiều cơm, nhưng mà cái món này thì các con mình nó rất là yêu thích, cho nên là mình nấu hơi nhiều một chút. Một con gà như vậy chúng ta có thể nấu từ khoảng nửa ký đến 1 ký gạo, thì có thể ăn thoải mái với lại đủ số lượng gà đó nha các bạn. Rồi chúng ta sẽ để cái hỗn hợp này khoảng chừng 5 đến 10 phút. Rồi bây giờ mình sẽ chuẩn bị đồ để mình chiên cái gạo này nha các bạn. Mình sẽ dùng một cái chảo lớn, thật là lớn. Công thức nấu gà này là công thức gia truyền của gia đình mình, nhưng mà mình có thay đổi một chút xíu về mặt thực hiện. Đó là mình giảm bớt những cái chuyện mà chuyển nồi này sang nồi kia, mà mình đã làm luôn trong cái chảo. Ngày xưa thì mẹ mình sẽ chiên trong chảo, xong sau đó thì mẹ sẽ đưa qua một cái nồi, nhưng mà thực sự là sau này mình thấy vậy nó hơi tốn chảo, mất công rửa, vì vậy mình sẽ nấu luôn cơm trong cái chảo này luôn, và mình thấy là cái chất lượng cơm nó cũng rất là ngon ha các bạn thử xem. Nhưng mà để làm được điều đó thì cái chảo của bạn á, phải có một cái nắp vừa với nó thì các bạn mới làm được. Đây, rồi các bạn xem là cái chảo của mình á, mình phải chờ nó nóng lên thì chúng ta mới bắt đầu làm nha các bạn. Để mà chiên một cái gì đó thì chúng ta cần cái chảo của chúng ta thật khô, thật nóng. Sau đó thì chúng ta sẽ cho dầu ăn vào. Thì cái lượng dầu thì tùy thuộc nhà bạn thì thích ăn nhiều hay ít thôi, nhưng mà thường mình á, mình sẽ cho cỡ khoảng nửa chén, một nửa cái chén nhỏ như thế này là đủ. Hồi nãy các bạn nhớ cái tỏi của mình không? Bây giờ cái phần còn lại á, mình sẽ cho một nửa vào đây. Lúc này các bạn có thể tắt bếp đi cho nó khỏi văng lên ha. Một nửa cái chảo này để cho nó vào trong cái chảo này nè, để cho nó sẽ có cái mùi thơm. Rồi cái gạo của chúng ta nãy giờ để hơn 5 phút rồi, bây giờ mình cho vô luôn. Đây, các bạn bỏ hết vào.
cẩn thận vẫn hơn. Cho nên lúc này các bạn cứ tắt bếp bình thường, nó không có ảnh hưởng gì cả. Các bạn cho hết vào, rồi sau đó thì các bạn bật bếp lại. Rồi ở đây thì chúng ta sẽ đảo đều. Mục đích của cái việc chiên cái gạo này á là để cái hạt gạo chúng ta nó sẽ rất là săn, nó không có bị bở khi chúng ta nấu ha. Chiên thời gian thì chắc khoảng chừng 5 phút á. Sau khi chiên xong á thì chúng ta sẽ bỏ nước luộc gà để mà nấu cơm ha. Trong quá trình chiên thì các bạn phải liên tục đảo tới đảo lui nha. Nếu mà chúng ta không đảo thì nó sẽ bị cháy. Bạn để lửa vừa vừa thôi, đừng có để to quá nó nóng. Mình thích là cái công việc nấu bếp nó sao cho nó gọn gàng á, không có quá mệt nhọc, cũng không có quá nguy hiểm á. Cho nên các bạn làm vừa sức thôi, không cần phải quá hoàn hảo, miễn là cái món đó nó vẫn ngon. Là mình sẽ cố gắng để tối ưu cái việc làm bếp, làm sao cho nó gọn gàng nhất có thể được. Trong thời gian này chúng ta kiểm tra thử xem con gà nó tới đâu rồi nha. Này, các bạn nhớ nè, cái con gà của mình nó phải luôn luôn ngập ở trong nước nha. Nếu mà nó đi lên rồi thì các bạn xem coi chừng là nó bị sống á, nhưng mà ở đây nó chỉ có cái phần đó thôi, cái phần cái chân thì không sao, còn nguyên con gà thì nó vẫn ở dưới. Mình cần nước sôi lên đều. Khi nó sôi đều xong á thì mình sẽ đậy nắp chờ trong vòng từ 10 cho đến 20 phút. Bình thường mình chờ khoảng 15 phút. Nhà mình á thì mình dùng bếp ga, bản thân mình thì thích dùng bếp ga hơn là bếp từ. Thì mình thấy là bếp ga nấu những cái món truyền thống á thì nó sẽ ngon hơn. Các bạn nhìn nè, cái gạo của mình thì nó không có vàng lắm, tại vì hồi nãy á, mình bỏ nghệ thì cũng không có nhiều. Nếu các bạn thích đậm hơn thì các bạn có thể cho thêm một ít nghệ, nhưng mà mình thì nghĩ vậy là cũng được rồi. Khi mà các bạn chiên xong rồi á thì các bạn có thể tiến hành múc nước gà để mà chuyển qua bên này. Cứ để bếp bình thường nha các bạn. Các bạn cần nước xăm xóc cho cơm để cơm chín đều. Rồi các bạn thấy nè, nước mình sẽ cho nó xăm xóc đối với cái gạo của mình. Cái này bạn cứ để lửa to nha, đậy lên. Trong lúc còn nước các bạn cứ đậy bình thường, để lửa nhỏ một xíu. Các bạn chờ khoảng 5 phút sau rồi các bạn tắt bếp thôi, không cần phải chờ cái nước nó cạn nha các bạn. Các bạn khi mà thấy nó còn hơi một chút xíu nước á, cái bong bóng nó sôi trong đó thì các bạn đậy nắp lại luôn. Lúc đó thì cơm của mình nó cũng sẽ mau chín hơn. Như cái quá trình này mình sẽ để từ 3 đến 5 phút tùy theo cái số lượng gạo của các bạn. Trong thời gian này mình sẽ làm món nước mắm nha các bạn. Đây là một công đoạn rất là quan trọng. Tại vì cái gà của mình á chỉ là gà luộc thôi, cho nên nếu mà chúng ta không có nước mắm ngon là cái món mình nó sẽ không thành công. Thì để làm nước mắm thì chúng ta nguyên liệu cũng rất là đơn giản ha. Ớt, tỏi, chanh. Tỏi hồi nãy chúng ta còn, cái phần này thì chúng ta sẽ dùng tiếp để mà làm cái món nước mắm này. Cái này chúng ta cần chanh hơi nhiều một chút nha các bạn. Chúng ta nặn vào trong cái chén mà để tỏi đó luôn. Chanh nó sẽ làm cho cái nước mắm của chúng ta nó nhạt bớt, cũng như là nó sẽ có cái vị chua, sẽ rất là hài hòa với nước mắm của chúng ta. Chúng ta cần phải cho thêm một ít đường nữa các bạn. Thì hồi mình có nói với các bạn là cái cách làm của mình á, nó rất là ít gia vị. Thì chỉ có những cái thứ cơ bản nhất thôi. Thường thì mọi người hay dùng ớt đỏ, ở đây mình có ớt xanh thì thôi sử dụng luôn. Cắt nó. Bạn có thể giã mắm hay là dùng các cái loại đồ xay của Lóc Hành Lóc. Còn mình thì để đơn giản hóa tất cả mọi việc thì mình chỉ cần lấy cái kéo cắt vậy thôi. Dùng ít hay nhiều thì tùy sở thích của gia đình mình. Rồi sau đó thì chúng ta sẽ cho nước mắm vào. Các bạn nhớ là chúng ta sẽ có tỏi nè, ớt nè, đường nè, chanh nè. Bây giờ chúng ta sẽ cho nước mắm. Thường á thì có người cho thêm nước vào để cho nó nhạt bớt,
Nhưng mà theo mình á, nếu mà chúng ta bỏ nước vào thì cái nước mắm của chúng ta nó không có ngon. Vì vậy nếu mà các bạn muốn cái nước mắm nó nhạt á, thì các bạn có thể cho thêm nhiều chanh. Các bạn đừng có bỏ chanh sau khi bỏ nước mắm nha, các bạn phải để chanh trước, thì như vậy cái ớt và tỏi nó không có bị chìm xuống. Khuấy đều. Ở đây nó đã có đầy đủ các cái loại nguyên liệu cần thiết nè. Chén nước mắm của bạn đã sẵn sàng. Các bạn cần lưu ý là nước mắm của chúng ta nó cũng không nên nhạt quá, cũng không đậm quá, phải vừa nha. Vì chúng ta sẽ dùng cái này để chan lên cái thịt gà của chúng ta. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị rau răm thôi. Thì cái này, bước này đơn giản. Các bạn cũng nhớ là mình nên ngâm một ít nước muối để cho rau răm của chúng ta sẽ sạch hơn ha. Con gà của mình đã ở trong nồi nước sôi được 15 phút rồi. Bây giờ trước khi vớt ra thì mình sẽ xem thử, mình sẽ dùng một cái đũa, mình sẽ chích vào trong này xem thử nó có còn ra cái nước màu hồng nữa hay không. Nếu mà nó hết nước màu hồng rồi á thì là chắc chắn là con gà đã chín rồi. Rồi bây giờ mình sẽ vớt ra nha. Thì con gà này mình sẽ vớt nó ra, bỏ nó vào trong một cái thau nước nguội. Nếu được các bạn có thể cho vào một ít đá thì nó sẽ tốt hơn. Này mình không có đá, mình cho nó thẳng vào cái thau nước nguội này luôn. Thì các bạn dùng một cái đũa vậy, các bạn cho nước ra hết luôn đi. Sau đó thì các bạn cho nó vào cái nước vậy, nhúng vô để cho nó vừa nguội con gà và cũng làm cho cái da gà nó cũng săn chắc và giòn hơn. Sau khi mà mình làm nguội con gà, mình sẽ xé nó ra. Các bạn để đây chừng khoảng từ 1 đến 2 phút thôi, không cần để lâu đâu. Nếu mà chúng ta để lâu quá trong nước á, thì cái con gà nó sẽ không có được ngọt thịt nữa. Cho nên thời gian để trong này chừng khoảng 1 đến 2 phút thôi nha các bạn. Sau khi mà con gà nó nguội rồi á, chúng ta đổ hết nước ra rồi chúng ta sẽ xé nó. Đối với cơm gà Phú Yên á, có một số người thì có thể chặt gà theo từng miếng vừa ăn, còn một số người thì xé nhỏ. Đối với mình thì mình thích xé nhỏ thôi, thì như vậy á, mình có thể ăn với nước mắm thì rất là ngon. Còn một số người thì có thể dùng muối é để mà trộn lên với lại gà thì nó cũng ngon lắm. Nhưng mà ở trong Sài Gòn thì mình không có tìm thấy loại é trắng đó, cho nên thành ra là mình ăn với rau răm thôi. Chứ nếu mà các bạn có thể làm muối é và trộn với lại thịt gà luộc á thì nó sẽ rất là ngon ha. Các bạn xem thử này. Yeah. Bây giờ các bạn nhìn thấy á, chẳng những là cơm nó chín rồi mà cái màu nghệ nó cũng vàng đều hơn. Thì khi mà cơm chín rồi thì các bạn xới lên. Các bạn thấy á, cái cách mà nấu mà khi mà mình để nó chín lúc tắt hết bếp á, thì các bạn nhìn nè, không hề có một chút cơm cháy nào cả. Nếu mà ai thích ăn cơm cháy thì các bạn cứ để lửa lâu hơn một chút. Bây giờ mình sẽ cho nó ra dĩa nha. Món cơm gà Phú Yên đã sẵn sàng. Các bạn có thể thưởng thức bây giờ rồi. Tổng thời gian để chuẩn bị, tổng thời gian để nấu nướng luôn á, thì cỡ khoảng 30 phút. Các bạn cứ theo công thức của mình nha. Mình chúc các bạn thành công. Và nếu các bạn like video của mình thì các bạn hãy subscribe kênh của mình, theo dõi những video tiếp theo của mình nha. Mình xin cảm ơn rất nhiều.